Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh Nguyễn Thảo Vlog. Thì hôm nay mình sẽ làm món cánh gà chiên nước mắm nha. Đây là cánh gà mình đã sơ chế xong rồi, rửa sạch bằng gụ rồi cho nó khử bỏ mùi tanh nha. Và sau đây mình bắt con chiên nha. Chiên cho cánh gà chín nha. Mình chiên cánh gà rồi mình dùng cái sốt Chinsu gà chiên nước mắm để mình sốt lên cánh nha. Mình sử dụng 2 bịch trên 6 cánh này nha. Sau khi mình chiên xong rồi thì mình gấp ra dĩa nha. Xong rồi cho thêm một tí dầu, bỏ vô tí tỏi cho nó thơm và phi cho nó vàng lên. Sau khi tỏi vàng thì dọn lửa nhỏ xuống để không bị cháy nha. Rồi mình đổ cái bột sốt vô, đổ hết 2 bịch vô luôn nha. Sau đó đảo cho đều là tỏi với nước sốt nó hòa với nhau vô nha. Vậy cho nó đều lên. Nó sệt lại xuống rồi mình mới bỏ cánh gà vô.
mình đến đây là hết rồi. Chúc mọi người đầu tuần vui vẻ nha. Chúc mọi người thành công với món cánh gà chiên nước mắm này của mình nha. Nếu mà thấy video này hay thì hãy cho mình một like và một đăng ký nha. Cảm ơn mọi người.